Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 55, sau khi cùng mọi người bàn bạc, Tiêu Viêm đã quyết định sẽ tiến đánh Vân Lam Tông vào ngày hôn lễ giữa Vân Vận và Cổ Hà diễn ra. Thời gian qua đi, ngày đó rốt cuộc cũng tới. Lúc này, trên đỉnh núi nơi Vân Lam Tông tọa lạc, toàn bộ đã được bao phủ bởi một màu đỏ thắm. Bên trong gian phòng nhỏ, Vân Vận trong chiếc áo bào đỏ thắm đang ngồi lặng im mà kệ cho những người bên cạnh trang điểm cho mình. Nhìn vào ánh mắt của nàng, nó dường như đã vô hồn, cảm xúc hiện tại đã biến mất. Có lẽ điều này cũng bởi hôn lễ không phải là thứ mà nàng mong muốn. Còn Vân Sơn an tọa ở vị trí trung tâm, ánh mắt hắn ta có chút vui mừng. Xung quanh hắn, đám trưởng lão Vân Lam Tông cũng rất hăng hái. Phía dưới hỉ đài, Cổ Hà trong chiếc áo bào đỏ thắm vẫn đang lẳng lặng đứng tại chỗ chờ đợi. Thời gian trôi qua, giờ cử hành hôn lễ cũng được bắt đầu. Bên trong Vân Lam Tông, một thanh âm đã liền hô vang nói: "Tân nương đến." Dứt lời, Vân Vận trong chiếc váy đỏ cũng liền xuất hiện và bước tới. Sau đó khi đến bên Cổ Hà, nàng cùng nam nhân kia liền cầm lấy quả cầu được kết bằng lụa đỏ và cầm nó trong tay. Thế vậy, Vân Sơn vui mừng, một tay cầm chén rượu, thanh âm hắn ta đã liền vang lên nói: "Ha ha các vị, hôm nay là đại hôn của idol." Trước mặt cường giả của Gia Mã Đế Quốc, lão phu tuyên bố idol Vân Vận sẽ được gả cho Cổ Hà. Nghe vậy, những tiếng hò reo cũng liền vang lên. Sau đó, một thanh âm cao giọng liền cất lời hô lớn nói: "Giờ lành đã đến, đại hôn bắt đầu." Lời nói chấm dứt, Vân Lam Tông cũng liền trở nên náo nhiệt. Thế nhưng đúng vào lúc đó, ở phía xa, những thanh âm xé gió đột nhiên vang lên. Từ nơi trời xa, rất nhiều thân ảnh cũng liền hướng về Vân Lam Tông phóng đến. Sau đó, từ trên trời cao, thanh huyền trọng xích đột nhiên từ đâu bay tới, liền phóng thẳng vào mặt Vân Sơn và cắm sâu xuống mặt đất. Theo sau đó, bóng hình Tiêu Viêm cùng với rất nhiều vị cường giả cũng liền xuất hiện, đứng sừng sững ở giữa bầu trời. Ngay lập tức, thanh âm Tiêu Viêm liền vang lên nói: "Vân Sơn tông chủ, hôm nay rốt cuộc là chuyện vui hay tang sự còn chưa xác định cơ mà. Cái tên năm đó chạy trốn khỏi đây cũng dám huênh hoang như vậy. Tiêu Viêm, 3 năm trước như thế nào, 3 năm sau kết cục vẫn sẽ như vậy." Nhất thời, khi thanh âm của Vân Sơn chấm dứt, những tiếng xì xào cũng liền vang lên. Nhìn thấy Tiêu Viêm xuất hiện, tất cả đều cảm thấy kinh ngạc. Còn Vân Sơn đảo mắt về phía những người bên cạnh, thanh âm hắn ta một lần nữa vang lên nói: "Thế nào, Gia Hình Thiên, Pháp Mã, các ngươi cũng đứng về phía tên tiểu tử không biết trời cao đất rộng này sao?" "Vân Sơn, mấy năm gần đây, Vân Lam Tông ngươi có dạ tâm gì, đừng cho là ta không biết, muốn thâu tóm Gia Mã Đế Quốc dễ dàng như vậy sao?" "Tốt, rất tốt, vậy thì hôm nay ta sẽ đem các ngươi tiêu diệt một thể." Dứt lời, từ phía sau Vân Lam Tông, hàng loạt hư ảnh cũng liền hiện ra. Phía dưới hỉ đài, Cổ Hà quát lớn nói: "Tiêu Viêm, hôm nay là ngày đại hỷ của ta, ngươi muốn dẫn người tới phá sao? Vân Lam Tông hủy Tiêu gia ta, vậy thì ta đây có gì không dám, ta cùng Vân Lam Tông có huyết cừu, hôm nay đến đây chấm dứt ân oán. Báo thù là giả, phá hoại hôn lễ, sợ mới là thật. Hôn lễ ư? Tân nương chỉ là con rối bị người ta thao túng, loại hôn lễ này còn có ý nghĩa gì?" Lời nói vừa dứt, Tiêu Viêm liền phóng ra một đạo hỏa diễm quét qua nơi này, nhất thời nó liền khiến Vân Vận lảo đảo lui về phía sau. Sau đó, thanh âm mỉa mai của Tiêu Viêm nhìn Vân Sơn nói: "Vân Sơn, quả nhiên ngươi là một vị sư phụ nhân từ. Năm đó, để ngươi may mắn chạy trốn, lần này sau khi bắt được ngươi, ta sẽ đem hàm răng ngươi nhổ xuống. Tông chủ, việc hôm nay cùng ta có quan hệ lớn lao, người này giao cho ta. Cổ Hà, ngươi am hiểu không phải là chiến đấu, không cần chấp nhặt cùng hắn. Ta sẽ cho nàng thấy, chỉ có ta mới có thể xứng đôi cùng nàng." Dứt lời, Cổ Hà liền hướng phía trước quát: "Tiêu Viêm, hôm nay mặc kệ ngươi là vì ai mà tới, nếu như ngươi cố ý phá hoại, vậy đừng trách ta hạ thủ lưu tình. Hôm nay là ân oán giữa Tiêu gia ta cùng Vân Lam Tông, kẻ nào gây trở ngại, ta đều xem là địch nhân, kể cả ngươi cũng không ngoại lệ." "Ha ha, tốt, đã như vậy động thủ đi. Đối với ngươi là nhân tài kiệt xuất nhất mới xuất hiện tại Gia Mã Đế Quốc, ta cũng muốn xem ngươi mạnh tới mức nào. Trong vòng 10 chiêu, nếu ngươi không bại, ta liền quay đầu rời đi. Ngược lại, nếu ngươi không chống đỡ được 10 chiêu, vậy mời ngươi rời khỏi nơi này." "Tốt, Cổ Hà ta sẽ cùng ngươi giao thủ 10 chiêu, ta thầm muốn nhìn xem ngươi có tư cách gì dám kiêu ngạo như thế." Dứt lời, một thanh trường kiếm trên tay Cổ Hà cũng liền xuất hiện. Sau đó, hắn ta liền phóng thẳng về phía trước, hướng Tiêu Viêm công kích. Ngay lập tức, dùng gấp lực thu lại huyền trọng xích, Tiêu Viêm cũng liền một tay đỡ lấy trường kiếm phóng tới người mình. Sau đó, hàng loạt tiếng leng keng va chạm bạo phát, trong không trung lúc này, kinh khí không ngưng bay ra, làm nơi đây chấn động kịch liệt. Lấy thân pháp quỷ dị, Tiêu Viêm cùng Cổ Hà cứ như tia chớp va chạm giữa khoảng không rộng lớn, làm nơi đây sáng bừng. Vừa va chạm, thanh âm hai người cũng đối chọi gay gắt. Lúc này, Cổ Hà quát lớn nói: "Hôm nay, ở trước mặt nàng, ta sẽ đánh bại ngươi. Ngươi cố ý để Vân Sơn sa bảo, tự nhiên ta đây cũng sẽ không lưu tình."
Vậy ta muốn xem người có tư cách này không đã. Dứt lời, Cổ Hà liền tách ra, trường kiếm trong tay chỉ thẳng trời cao, sau đó chỉ trong tích tắc đã liềm bổ xuống thẳng đầu Tiêu Viêm. Trong khoảnh khắc trường kiếm đánh vào trọng xích, một tiếng nổ vang nhất thời bạo phát. Chưa dừng lại, bàn tay huyễn hóa, một đạo tàn kiếm cũng liền xuất hiện. Cầm kiếm trong tay, Cổ Hà cũng liền hướng thẳng công kích về phía trước. Thế nhưng công kích phóng ra, toàn bộ đã bị Tiêu Viêm dùng thân pháp quỷ dị tránh né. Có thể nói, chiến đấu lúc này là hết sức quyết liệt. Trong không trung, những tiếng va chạm kịch liệt cũng không ngừng khuếch tán. Hỏa diễm bao phủ đầy trời, huyền trọng xích trong tay Tiêu Viêm không ngừng đối chọi cùng ảnh kiếm của Cổ Hà. Cuối cùng, gần giọng quát lớn, trọng xích vung lên, Tiêu Viêm liền đập tan toàn bộ những đạo kiếm ảnh đang lao tới. Nhất thời, khi kình phong quét qua, nó liền khiến chiếc khăn trên người Vân Vận rơi xuống, để lộ ra khuôn mặt xinh đẹp đầy buồn bã. Còn Cổ Hà, sau khoảnh khắc đó, hắn ta đột nhiên ngưng lại, thanh âm vang lên nói: "Tiêu Viêm, lúc trước chúng ta đã giao thủ 8 chiêu. Trong vòng 2 chiêu giải quyết ngươi vậy cũng đủ rồi." Dứt lời, đấu khí trong cơ thể Tiêu Viêm bỗng cuộn trào mãnh liệt. Thấy vậy, trong mắt Cổ Hà cũng xẹt qua một đạo lệ mang, 5 ngón tay gấp lại hình thành một cái chảo hình kỳ dị. Cảm thụ được từng đợt chấn động hùng hồn dũng mạnh phát ra từ hai người trên bầu trời, không biết người phía dưới đang hồi hộp quan sát. Và rốt cuộc, Cổ Hà cũng hoàn thành thủ ấn. Nương theo đó, từ trên trời cao, hư ảnh một con chim ưng khổng lồ màu tím ngắt cũng liền xuất hiện. Còn Tiêu Viêm, lúc này năng lượng đã hoàn toàn ngưng tụ lại trong một quyền. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền phóng người lên đối chiến. Trong khoảnh khắc Tử Ưng cùng quyền cước trên tay Tiêu Viêm va chạm, một tiếng nổ cũng ầm ầm bạo phát, làm kinh khí vang dội toàn trường. Ở phía dưới, chứng kiến một đòn mạnh mẽ giữa hai người nam nhân trên bầu trời, ánh mắt Vân Vận có chút sợ hãi. Còn Tiêu Viêm, chỉ trong tích tắc, sau khoảnh khắc va chạm, con Tử Ưng kia đã bị anh ấy xuyên qua cơ thể rồi nổ tung giữa không trung. Chưa dừng lại, lấy tốc độ như tia chớp, một chiêu cuối cùng trên tay Tiêu Viêm cũng liền đánh ra, ngay lập tức nó liền chấn bay Cổ Hà xuống mặt đất. Lúc này, từng ánh mắt xung quanh nhìn khuôn mặt tái nhợt của Cổ Hà, nhất thời không gian im lặng như tờ, trong mắt mọi người đều hiện lên vẻ hoảng sợ. Còn ở phía sau Tiêu Viêm, đám người sắc hình thiên chứng kiến nam nhân kia chiến thắng thì vui mừng, như vậy có thể bớt một mối họa. Tuy vậy, Cổ Hà sau một đòn đó lại thẫn thờ, cuối cùng hướng ánh mắt nhìn lên bầu trời, âm thanh buồn bã vang lên nói: "Ngươi đã thắng, việc hôm nay giữa ngươi và Vân Lam Tông, ta sẽ không nhúng tay vào. Vân Vận, có lẽ sự lựa chọn của ngươi không hề sai, ta thật sự không bằng hắn." "Ngươi không sao chứ?" "Không có gì nghiêm trọng." "Vân Sơn Tông chủ, hôm nay Cổ Hà thất thủ, tất nhiên phải thực hiện lời hứa. Còn hôn lễ này, thỉnh tông chủ hủy bỏ đi, cáo từ." Dứt lời, Cổ Hà cũng không nhìn qua sắc mặt khó coi của Vân Sơn, dưới vô số ánh mắt của mọi người, hắn ta xoay người bước nhanh ra khỏi Vân Lam Tông. Thấy hình bóng Cổ Hà rời đi, Vân Sơn rất tức giận, ngay lập tức thân ảnh đã liềm phóng lên bầu trời. Sau đó, thanh âm đã liềm vang lên nói: "Tiêu Viêm, ta không thể không thừa nhận, 3 năm nay người đã mạnh hơn rất nhiều. Suốt cuộc cũng không ngồi yên rồi sao?" Mọi người trong Vân Lam Tông nghe lệnh, đám người ở đây hôm nay một tên cũng không lưu lại. Đến đây thì hết tập 56/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.